萧炎成功炼制出破宗丹，手握筹码的他对阴山老人在围攻之下无奈抛出菩提化体贤最后的归属仍是悬念。Thời gian trôi qua, bóng dáng Tiêu Viêm xuất hiện, anh ấy chậm rãi bước từng bước hướng về trụ sở của bản môn. Nhìn những người hớt hải phía trước, Tiêu Viêm ánh mắt mừng rỡ, bất chợt khung cảnh khi xưa lại ùa về trong tâm trí. Thế nhưng, đang trong lúc Tiêu Viêm say sưa nhìn ngắm thì đột nhiên có hai bóng người chạy tới và va vào anh ấy. Tiêu Viêm nhíu mày, anh ấy nghe trong âm thanh của hai người thì biết được họ đang chạy tới một nơi náo nhiệt. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng liền đi theo. Đi được một đoạn, Tiêu Viêm chợt dừng lại. Lúc này, anh ấy nhìn thấy ở phía xa kia, giữa một khoảng sân rộng xuất hiện một thiếu nữ. Có vẻ như cô gái kia đang luyện đan, nàng không ngừng huy vũ, tạo nên những đường nét mềm mại khiến những người bên ngoài mê mẩn. Nhìn cảnh tượng này, Tiêu Viêm liền phát hiện ra cô gái này đang luyện chế thiên khí đan, đứng yên lặng quan sát một hồi, sau đó Tiêu Viêm liền đi tới. Ngay lập tức, anh ấy liền chỉ cho cô gái kia biết cách điều chỉnh hỏa diễm để đan dược đạt được phẩm chất cao hơn. Nghe vậy, cô gái kia đứng hình, trò chuyện một hồi, Tiêu Viêm liền nói với mọi người mình muốn gặp Hổ Gia và Ngô Hạo. Nghe những lời này, đám người kia tỏ ra không hợp tác lắm. Thế nhưng, sau một hồi trao đổi, bọn họ cũng dẫn Tiêu Viêm đi vào một căn phòng. Ở tại đây, Tiêu Viêm gặp lại Hổ Gia và Ngô Hạo, mọi người cùng nhau trò chuyện hết sức vui vẻ, mặc cho thời gian trôi qua. Nhìn hai người kia, thanh âm anh ấy vang lên nói: 2 năm qua, các người cũng đột phá đấu vương rồi, chúc mừng. Hiện giờ, bản môn như thế nào? Hiện giờ, Ngô Hạo đã là trưởng lão nội viện, lực lượng thành viên của bản môn trong mấy năm nay ít đi khá nhiều, thế nhưng ai cũng đều có thiên phú. Hiện tại, thành viên của bản môn sau khi tốt nghiệp có bao nhiêu người đi vào tiêu môn? Không ít, ước chừng hàng năm sẽ có 20 thành viên. 2 năm nay đã vất vả cho các ngươi rồi. Nếu ngươi cảm thấy áy náy, vậy sau này giao cho ngươi quản lý. Bản thân ta cũng muốn ở lại nơi này, tuy nhiên chuyện của ta quả thật là nhiều lắm. Đúng rồi, lần này ngươi sẽ ở lại nội viện trong bao lâu? Chờ sau khi đêm chuyện ở nơi đây kết thúc, ta định đi vào đại lục tìm kiếm dị hỏa. Nghe vậy, cô gái luyện chế đan dược khi trước ở bên cạnh bỗng nhiên giật mình, nàng định nói gì đó nhưng lại thôi. Còn Tiêu Viêm nhìn hai người kia, anh ấy lại tiếp tục cùng họ trò chuyện. Cứ thế, mặc cho thời gian trôi qua, Tiêu Viêm mọi người vẫn đang say sưa bàn bạc. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã có mặt bên trong phòng gặp Tô Thiên trưởng lão. Vừa thấy Tiêu Viêm, thanh âm Tô Thiên đã vang lên nói: ngươi lần này quay về Già Nam học viện ngoài cung cấp tâm viêm, còn có chuyện gì nữa? Đại trưởng lão, viện trưởng đại nhân hiện có ở trong nội viện hay không? Lão ta thích Vân Du Tứ Hải, mấy chục năm rồi chưa trở về, người cần tìm lão sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm thở dài, anh ấy liền thúc giục đấu khí, làm ấn ký hình bọ cạp trên ngực mình sáng lên. Thấy vậy, Tô Thiên vô cùng kinh ngạc, ông liền phát hiện ra Tiêu Viêm đã trúng độc. Lúc này, Tiêu Viêm chỉ biết gật đầu cười khổ, đem sự tình từ đầu đến cuối giản lược kể lại một lần cho Tô Thiên. Nghe Tiêu Viêm kể xong, sắc mặt Tô Thiên cũng trở nên nghiêm trọng. Theo lời ông, ngoại trừ viện trưởng đang ở bên ngoài, còn vài lão quái vật. Mặc dù thực lực của họ chưa đạt được đến đấu tôn, thế nhưng nếu như liên thủ lại, có lẽ sẽ được. Thế nhưng, mấy người này chỉ khi nào học viện nguy hiểm mới ra tay. Nghe thế, Tiêu Viêm khẽ thở ra một hơi, chậm rãi nói: nếu không có cường giả đấu tôn ra tay trợ giúp, chỉ còn một phương pháp cuối cùng. Biện pháp gì? Lại tiếp tục tìm thêm một loại dị hỏa. Cái gì? Tiếp tục tìm kiếm một loại dị hỏa nữa sao? Có lẽ đại trưởng lão cũng biết công pháp ta tu luyện có thể thôn phệ dị hỏa, nếu ta có thêm một loại dị hỏa nữa, có thể đem thứ này hoàn toàn hóa giải. Việc này vì sao ngươi không hỏi sư phụ của ngươi, Dược Tôn giả? Lão sư đã rơi vào tay hồn điện rồi, ta sở dĩ vội vàng tìm kiếm dị hỏa như vậy chính là muốn cứu lão sư. Dược Tôn giả rơi vào tay hồn điện sao? Không biết cái thế lực quỷ dị kia cần nhiều linh hồn để làm gì? Năm đó, viện trưởng cùng một tên cường giả cấp đấu tôn của hồn điện đại chiếm một phen nhưng không chiếm được chút thượng phong nào. Nghe được cái từ này, Tiêu Viêm khóe mắt nhảy dựng lên nói: đấu tôn sao? Đúng vậy, hiện giờ ngươi kết oán cùng hồn điện, ngày sau phải cẩn thận một chút. Thế nhưng, Dược Tôn giả năm đó quan hệ rộng lớn, nếu có thể, ngươi tốt nhất nên tìm một người, đến lúc ngươi giải cứu Dược Tôn giả, hẳn sẽ có trợ giúp rất lớn. Người đó là ai? Phong Tôn giả. Nghe cái tên này, Tiêu Viêm trong lòng đột nhiên trầm xuống, còn Tô Thiên, ông cũng giải thích cho Tiêu Viêm biết về mối thâm tình giữa Dược lão cùng Phong Tôn giả. Nghe một hồi, Tiêu Viêm khẽ gật đầu, chợt cười khổ nói: đấu khí đại lục to lớn như thế, muốn tìm đấu tôn cường giả như Thần Long thấy đầu không thấy đuôi, dễ dàng vậy sao? Cái này thì xem cơ duyên của ngươi thế nào rồi. Phong Tôn giả thực lực rất mạnh, tìm được ông ấy đối với ngươi tất có tốt chỗ không nhỏ. Tiêu Viêm bất đắc dĩ lắc đầu, chợt ánh mắt nhìn chăm chú vào Tô Thiên, nói: ta sẽ cố hết sức. Bất quá, bây giờ ta cảm thấy cần hỏi thăm một chút tin tức có liên quan dị hỏa. Đại trưởng lão, ngài biết chút tin tức nào về dị hỏa hay không? Chuyện về dị hỏa, ta quả thật biết một chút, đó chính là ở tại Phần Viêm Cốc. Môn phái này từ xưa có một loại dị hỏa tên là Cửu Long Lôi Cương Hỏa, trên dị hỏa bảng bài danh thứ 12, so với Vẫn Lạc Tâm Viêm còn cao hơn một bậc.
Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ mí môi, phần viêm cốc có được dị hỏa, hắn năm đó đã nghe dược lão đề cập đến. Thế nhưng, phần viêm cốc thế lực rất mạnh, muốn từ trong tay bọn họ đem Cửu Long Lôi Cương Hỏa thu vào tay, tất nhiên không phải chuyện dễ dàng gì. Hít sâu một hơi, Tiêu Viêm miên man suy tính. Ngay lúc này, một đạo âm thanh trong trẻo nhưng lạnh lùng bình thản đột nhiên vang lên trong phòng nói: Cửu Long Lôi Cương Hỏa mặc dù là dị hỏa, nhưng mà trải qua phần viêm cốc mấy trăm năm không ngừng luyện hóa, sớm đã bị lưu lại huyết hồn ấn ký. Trừ phi ngươi tu luyện công pháp của phần viêm cốc, nếu không, dù có chiếm được Cửu Long Lôi Cương Hỏa cũng không có khả năng đem nó sử dụng cho bản thân. Bàn tay nắm cái cổ trắng như tuyết của nữ tử, ánh mắt Tiêu Viêm tràn ngập sát ý nhìn nữ tử, bỗng nhiên trở nên sững sờ nói: Tại sao lại là ngươi? Ra là nha đầu này, thật sự quá hồ đồ. Nơi đây là trọng địa của nội viện mà con lại tùy ý xâm nhập như vậy sao? Tô Gia, Hân Lam cũng chỉ là vô ý đi vào mà thôi. Đại trưởng lão biết cô gái này sao? Ai, nha đầu kia là cháu gái một lão bằng hữu nhờ ta chăm sóc bồi dưỡng. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ nhíu mày, anh ấy liền tra hỏi cô gái kia vài tin tức về dị hỏa. Nghe vậy, cô gái kia cũng nói cho Tiêu Viêm biết một tin rất quan trọng, đó là tin tức về một loại dị hỏa khác. Tới đây, Tiêu Viêm sửng sốt, ánh mắt liền sáng lên. Sau đó, thanh âm vang lên nói cho ta biết tin tức về dị hỏa, bất kể cô muốn gì, chỉ cần ta làm được, chắc chắn sẽ làm cho cô. Nói cho ngươi không phải là không được, nhưng bây giờ ngươi có phải lục phẩm luyện dược sư hay không? Nói đi, trợ giúp gia tộc ta một lần nữa tiến nhập vào khu vực trưởng lão của Đan Tháp. Đan Tháp ư? Nếu ngươi đáp ứng trợ giúp ta liền nói cho ngươi biết manh mối của dị hỏa kia. Nghe vậy, Tiêu Viêm hoài nghi, phải mất rất lâu cô gái kia mới nói cho anh ấy một chút manh mối về một loại dị hỏa có tên Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa. Sau đó, để lấy được dị hỏa, Tiêu Viêm cũng hứa với nữ nhân kia, anh ấy nhất định sẽ giúp gia tộc của nàng đạt được mục đích. Cuối cùng, nhìn về phía xa, ánh mắt Tiêu Viêm trở nên nóng rực. Trung Châu, Đan Tháp, nhất định chính mình sẽ tới đó. Thời gian qua đi, khi màn đêm buông xuống, Tiêu Viêm lúc này đã xuất hiện ở tại một khe núi vắng vẻ. Rất nhanh, anh ấy liền đem bộ hài cốt ma thú ra. Nhất thời, khi Tiêu Viêm vừa ném nó xuống đất, một màu đỏ đã lan tràn ra toàn bộ nơi đây, kinh lực liền hất bay Tiêu Viêm về phía sau. Thế nhưng, đang lúc Tiêu Viêm còn chưa biết xử lý thế nào, bất chợt từ bên trong bóng tối, Tưởng Nhiên lại đột nhiên xuất hiện. Thế vậy, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: Hơn nửa đêm rồi, tại sao ngươi lại tới đây? Ta bị cái mùi cổ quái kia hấp dẫn nên mới tới. Dứt lời, Tưởng Nhiên lém lỉnh, nàng liền đi về phía bộ xương kia, vung tay lên, nàng liền đem 10 cái móng vuốt cắt xuống. Sau đó, thanh âm vang lên nói: Ngươi dùng dị hỏa đốt những thứ này cho ta. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức làm theo lời Tưởng Nhiên, một cỗ hỏa diễm nóng cháy liền đi ra, thiêu đốt cái móng vuốt kia. Chỉ trong tích tắc, khi hỏa diễm đi vào, khối xương kia liền tan biến. Bất chợt, nó hiện ra một bộ bao tay đầy màu sắc. Ngay lập tức, Tưởng Nhiên liền lao tới dung nhập với chiếc bao tay kia. Nhất thời, trên tay nàng, một chiếc bao tay với móng vuốt sắc nhọn liền xuất hiện. Nhìn thấy nó, Tưởng Nhiên vui sướng, nàng liền hướng nắm đấm nhỏ nhắn lên trời cao, khiến kình lực bạo phát. Thấy vậy, Tiêu Viêm kinh ngạc vô cùng. Rất nhanh, thanh âm vang lên nói: Người biết chỗ tốt của thi thể ma thú ở đâu đúng không? Ta cũng không biết, ta chỉ có cảm giác mà thôi. Nha đầu, người nói cho ta biết cách xử lý đống xương khô kia đi. Đốt đi, nó sẽ xuất hiện đồ vật mà người muốn. Nghe vậy, bàn tay Tiêu Viêm mạnh mẽ vung lên, một cỗ hỏa diễm nồng nặc liền đi ra, thiêu đốt toàn bộ khối xương kia. Nhất thời, khi hỏa diễm của Tiêu Viêm đi vào, bên trong khối xương kia cũng liền biến đổi. Nhất thời, bên trong đó, huyết dịch cũng liền xuất hiện. Dùng lực lượng linh hồn tiếp xúc với cỗ xương khô kia, bất ngờ trong đại não Tiêu Viêm một hình ảnh kỳ lạ đột nhiên xuất hiện. Lúc này, Tiêu Viêm như lạc vào một mảnh thế giới âm u, không hề tồn tại một chút sự sống. Linh hồn Tiêu Viêm lúc này đang lơ lửng giữa không trung. Hắn đưa mắt nhìn xung quanh, rồi nhíu mày, lẩm bẩm: Đây chính là không gian bên trong ư? Vậy khí tức ma thú còn sót lại đâu? Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm xoay người nhìn xung quanh, bất chợt một hư ảnh ma thú khổng lồ xuất hiện, một luồng khí tức khủng bố bạo phát, liền gầm thét về phía Tiêu Viêm. Ngay lập tức, anh ấy đã dùng ra hỏa diễm bao phủ lấy cơ thể của mình, tránh đi năng lượng kia đánh trúng cơ thể. Thế nhưng, phải mất rất lâu, Tiêu Viêm mới kháng cự được. Cuối cùng, sau khi hư ảnh ma thú kia biến mất, Tiêu Viêm mới lẩm bẩm nói: Không nghĩ tới đám tàn hồn khí tức này lại ẩn tàng sâu đến vậy. Nếu không nhờ lưu ly liên tâm hỏa thì thật đúng là khó có thể đem chúng nó bước ra. Nhìn những luồng hơi xám nhạt lần lượt bị ép ra rồi tan biến này, Tiêu Viêm cũng không khỏi cảm thấy sợ hãi, lắc đầu thở dài. Lòng thầm than, nhưng tay Tiêu Viêm lại không chút nào ngừng nghỉ. Nhiệt độ của lưu ly liên tâm hỏa dưới sự khống chế của hắn không ngừng tăng cao. Sau một đoạn thời gian, khí tức ma thú ẩn bên trong đã hoàn toàn tiêu tan. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền sử dụng bí pháp luyện chế thiên nhạn cửu hành dực. Nhất thời, theo hỏa diễm trên tay không ngừng thiêu đốt, khối xương kia cũng liền có chuyển hóa, huyết dịch không ngừng chảy ra. Cứ thế, Tiêu Viêm chậm rãi làm từng bước, bàn tay cùng hỏa diễm liên tục vận chuyển theo công thức luyện chế thiên nhạn cửu hành dực, để rồi cuối cùng anh ấy cũng thành công. Sau khi luyện chế xong, ở sau lưng Tiêu Viêm, một đôi cánh đã ngay lập tức xuất hiện. Hai cánh khẽ động,
Tiêu Viêm như mũi tên vọt thẳng lên trời cao, sau đó bay quanh nơi này một lượt. Cảm nhận được tốc độ kinh khủng của cốt dực, anh ấy vui sướng vô cùng. Sau một hồi, Tiêu Viêm mới từ từ hạ thân thể của mình xuống, nhìn đôi cánh mới, anh ấy khẽ mỉm cười. Cuối cùng, hai cánh sau lưng thu liễm, Tiêu Viêm liền hướng về phía Tử Nghiên. Sau đó, hai người trò chuyện với nhau rất vui vẻ. Đến đây thì hết tập 81 phần 5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.